nên chặt phấn là cứ phải gốc bé ở giữa tô thì mới chẻ được lá. Ôi. Đây được bỏ đi. Đây là thần đàn đâu. Đàn chỗ này. Về lấy cái là ấy xong bắt đầu khoanh lên.
đàn ủi ấy. Lấy bà ở hông bóc. Không bóc ra nhá. Sao hại? Mà cột thì bóc trắng rồi. Không bóc ra nó không ngon ăn đâu. Bỏ đấy thì nó còn tươi. Còn bóc ra nó héo mất. Hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, 9, 29, 18 cái lạt thôi mà. Kia những 30 cái lạt. Cái này là khoanh còn thiếu rồi, đủ 3 vòng nữa. Thôi. Chiếc bạn xuống cây không? Còn xuống á, thì sao? Nó khuyên cái là xuống á. À là khuyên xuống này. Nếu không, còn buổi chia hàng hơn, nếu còn chia hàng mỏng phát. Đấy, chiếc hàng ổ. Nói như cần này. Không còn buổi chia nói nữa. Đúng rồi. Chiếc hàng ổ phải. Ai mà mình rồi. Phải nhai hàng đó mà gọi món này. Hỏi hàng này chỉ hù rồi. Cái tầm hôi này cái gì ai giáo chỉ được không mà phim thì cái gái chắc chơi nó cũng chỉ lẩu siêu tung qua mới đồng trẻ này có hiện kìa đi nhanh đi. Thùng dày phải nuôi để ghép không kiếm được ăn này.
cuồng nó phải hồng nhất nè. còn rất ngày xưa Ờ. Cứ kiểu cứ xịt thế thì báo hiệu cúm thôi, chả có đứa nào cả. Này nó biển dao. nó cháu khách đó là À.